Xin chào các bạn. Hiện tại thì mình thấy cái nhu cầu xây dựng một cái kênh YouTube hay là TikTok, một cái kênh mạng xã hội mà thiên hướng về video nó rất là lớn. Nhưng mà muốn là một chuyện, còn bây giờ lên đó làm cái gì nó mới là vấn đề quan trọng. Và đây là cái câu hỏi bây giờ xây kênh thì làm gì là mình gặp rất là nhiều. Mọi người đa phần là nghĩ rằng khi mà lên mạng chúng ta làm những cái gì mà nó có nhiều lượt xem, chúng ta nổi tiếng nhanh, nhiều người theo dõi chúng ta thì chúng ta sẽ kiếm được rất là nhiều tiền. Thật ra thì nghĩ như vậy nó cũng đúng, nhưng mà nó chưa đủ. Tại vì ngày trước mình cũng suy nghĩ giống vậy, cho nên là mình xây một số kênh nó cũng có lượt xem á, nó cũng có nhiều người đăng ký á, nhưng mà cuối cùng không kiếm được đồng bạc nào hết. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một số những cái tiêu chí khi mà các bạn chọn một cái chủ đề xây kênh mà nó có thể khai thác được cái hiệu quả lâu dài. Và trước khi đi về những cái tiêu chí này, mình muốn kể cho các bạn nghe về những cái nó gọi là thất bại đi, cũng là những cái sai lầm mà cái ngày mà mình mới bắt đầu á, mình cũng đang nghĩ chắc ai đó cũng sẽ đang nghĩ giống mình á. Cho nên là các bạn có thể nghe tham khảo để rút kinh nghiệm. Việc đầu tiên á, ngày trước khi mà mình chọn chủ đề là mình thuần túy là mình chỉ biết là làm kênh YouTube là kiếm tiền từ lượt xem. Tức là càng nhiều lượt xem thì mình sẽ có càng nhiều tiền. Cho nên vào cái thời điểm đó là mình chọn chủ đề dựa trên các tiêu chí là cứ ai làm gì nhiều view là mình sẽ bay vô mình làm chủ đề đó. Ví dụ như mình có tham gia những cái nhóm chủ đề là kênh react phim, sau đó đến review phim, sau đó đến những cái kênh về tin tức, tức là lấy mấy cái bài báo của nước ngoài, sau đó cho AI đọc rồi cho chạy hình, chạy chữ rồi đó để kiếm tiền. Thì thật ra cũng kiếm được tiền chứ không kiếm được đâu, nhưng mà cái vấn đề gì thì lát nữa mình sẽ nói. Sau đó thì mình có làm thêm các cái chủ đề như là tô màu học tiếng Anh cho thiếu nhi. Ví dụ như là tô cái con vịt, cái chạy cái chữ con vịt bằng tiếng Anh lên, kiểu vậy các bạn. Thì sau khi mình gọi là mất hết những cái kênh đó, thì mình có đi học một cái lớp đạo diễn và có rủ rê một số các anh em đầu tư cái kênh về phim học đường. Vào cái thời điểm đó nó đang rất là hot. Nhưng mà tại sao nó thất bại thì mình cũng sẽ phân tích cho các bạn thấy. Tất cả những cái kênh đó mà mình từng làm á, về bản chất thì nó cũng gọi là kiếm được tiền, nhưng mà nó kiếm chưa được nhiều tiền thì nó đã hư hết rồi. Ví dụ như cái kênh lần đầu tiên mình làm YouTube là mình làm review phim á, thì review phim mình thấy trung bình tuổi thọ sống được khoảng 3 tháng. Nghĩa là cái tháng đầu tiên mình bắt đầu làm, tháng thứ hai là mình sẽ bắt đầu kiếm được tiền từ cái tháng đầu tiên, và tháng thứ ba là khi bắt đầu view nó nhiều lên nữa là mình bắt đầu bị quét bản quyền. Thành ra là nó dẫn đến chuyện bay màu cái kênh đó. Đến bây giờ vẫn có nhiều anh chị, nhiều trường phái người ta vẫn có thể lách được cái bản quyền đó, người ta vẫn kiếm tiền từ việc review phim và review phim. Nhưng mà mình thì lại không muốn là cái gì đó làm đi làm lại nhiều lần quá, mình không thích, cho nên là mình không có làm cái chủ đề đó nữa. Thì sau đó mình có chuyển qua cái chủ đề tin tức á, thì mình cũng vừa kiếm được tiền xong, tức là cái kênh mà nó cứ bắt đầu vừa lớn lên là sẽ nhiều người nhìn thấy kênh đó, đúng không? Tại vì nó nhiều view mà. Thì thời điểm đó mình làm một số những cái tin tức á, mà nó đang hot ở trên thị trường á, và mình bị bên phía nhà đài người ta đánh bản quyền hình ảnh ở trên đó, cái cũng bay luôn cái kênh đó. Rồi sau này khi mà cái kênh làm về phim học đường các bạn, thì mình tính toán cái phần ngân sách đầu tư nó hơi yếu. Thời điểm đó mình chưa có kinh nghiệm, cho nên là cái kênh nó làm được mới có vài tập phim thôi là tụi mình hết tiền trước khi là cái kênh nó thành công. Rồi kể từ khoảnh khắc đó là mình bắt đầu đi làm dịch vụ xây kênh luôn đó, tại vì mình không còn tiền để mà xây cho bản thân mình nữa. Thì sau khi xây một số kênh thành công, và bên cạnh đó cũng có những cái kênh thất bại, và kết hợp với những cái kinh nghiệm thất bại của bản thân mình á, thì mình đúc kết là những cái tiêu chí sau đây. Các bạn có thể tham khảo để mà chọn cái chủ đề cho kênh của các bạn. Cái tiêu chí thứ nhất là các bạn phải có khả năng để làm cái chủ đề đó. Mình ví dụ nha, cái này cái sai lầm của mình nè, cái hồi mà mình bắt đầu cái kênh vẽ hoạt hình đó các bạn, là mình không biết gì về cái việc làm video luôn. Tức là mình không biết sản xuất sao hết, mình chỉ đơn giản là thấy người ta làm có rất là nhiều lượt xem thì mình bay vô mình làm thôi. Và mình mất khoảng 1 tháng trời để mình đi học hết tất cả những cái yếu tố, những cái kỹ năng, những kiến thức cần thiết để mà mình có thể làm cái kênh đó. Từ cái việc vẽ hình như thế nào, tìm kiếm những cái hình ở trên mạng ra làm sao, rồi cho màu nó chạy như thế nào, rồi đưa vô phần mềm dựng như thế nào. Thì mình mất đâu đó khoảng 1 tháng.
Nhưng mà mình làm được có 5-7 video thôi là mình ớn dữ lắm rồi. Tại vì cái đó nó thật, nó không phải là cái chuyên môn của mình. Và thứ hai là nó cũng không phải là những cái kỹ năng mà mình có sẵn. Cho nên mình làm nó rất là cực. Mà sinh ra cái cực đó thì nó sinh ra cái ớn. Thành ra là khi các bạn bắt đầu á, tốt nhất là các bạn nên lựa những cái chủ đề nào mà các bạn có sẵn kiến thức, có sẵn kỹ năng ở cái chủ đề đó. Ví dụ các bạn xưa giờ các bạn làm sửa xe đi, cũng có những kênh làm về hướng dẫn sửa xe, hướng dẫn làm này làm kia trên chiếc xe. Nếu các bạn làm về pha chế, các bạn có thể làm những cái kênh YouTube về hướng dẫn pha chế, hoặc là những cái chuyện liên quan đến pha chế. Và còn nếu như các bạn có cái năng khiếu gây hài á, diễn hài thì các bạn có thể làm tiểu phẩm. Đó thì cái việc đầu tiên khi mà chọn cái chủ đề là các bạn phải có cái khả năng để mà triển khai cái chủ đề đó, có cái tố chất ở bên trong các bạn nha. Tại vì chúng ta lên mạng là chúng ta đang cho khán giả những cái mà chúng ta có, thì các bạn phải có cái đó thì các bạn mới lên mạng các bạn cho được. Ví dụ như mình biết rằng làm tiểu phẩm, làm hài kịch nó rất là nhiều lượt xem, nhưng mà bản thân mình không có cái tố chất đó, mình không có lên diễn hài được, cho nên là mình không làm được cái nhóm chủ đề đó. Mình hát nó cũng không hay thôi, cho nên là mình cũng không làm được cái chủ đề hát. Và mình làm về sản xuất video, mình có kinh nghiệm trong vấn đề xây kênh, về quản trị kênh, thì đó là những cái mà mình có thì mình mới đưa lên đây mình chia sẻ được. Còn những cái mà mình không có là nó rất là mệt. Ví dụ thì có một số cái trường phái là hay dàn dựng những cái bối cảnh không có sẵn nha. Nếu các bạn không có sẵn, cái có sẵn ở đây là những cái nội tại bên trong là một. Cái thứ hai là những cái điều kiện về mặt thiết bị, về mặt cơ sở vật chất hạ tầng. Thì khi mà làm kênh á, mình thấy rằng cũng nên tận dụng hết luôn đi. Tại vì cứ cái gì mà phải dàn dựng, phải bày vẽ ra thì các bạn sẽ rất là tốn tiền. Mà khi đã tốn tiền rồi á, thì làm cái kênh lên nó không có được nhiều view á, là nó lỗ. Thì chi phí đầu tư cái video đôi khi nó mấy chục triệu, mà kiếm về được có vài triệu đồng thôi thì các bạn sẽ rất là dễ bị đổ nợ, dễ bị phá sản lắm. Cho nên cân nhắc cái chuyện là chọn những cái chủ đề mà nó trong cái điều kiện là chúng ta có cái khả năng về cái năng lực nội tại của mình. Cái thứ hai là những cái về điều kiện cơ sở hạ tầng nó đang có sẵn để nó hỗ trợ cho chúng ta. Đừng cố gắng lựa những cái gì mà nó đao to búa lớn mà thể hiện cho người ta thấy rằng làm vậy nó mới đúng, làm vậy nó mới ngầu á, là dễ hết tiền lắm. Cái tiêu chí thứ hai á, là các bạn phải có đam mê để mà làm cái việc đó lâu dài. Một cái kênh thành công nó phải xây rất là lâu, có thể tính bằng năm. Ví dụ như 1 năm, 2 năm, 3 năm các bạn mới nhìn thấy nó có kết quả. Thì những cái kênh thành công mà mình thấy khi mà mình xây cho doanh nghiệp á, thì đa phần là người ta có một cái kinh doanh sản xuất gì đó rất là cụ thể. Người ta có nhà xưởng, nhà máy, và cái kênh đó là kênh marketing phục vụ cái công tác bán hàng của họ, và họ xây một cách rất là nhiệt huyết. Tại vì gần như đó là một cái kênh sống còn. Thành ra là sau khoảng 6 tháng đến 1 năm á, là cái kênh nó bắt đầu nó khai thác lại được cái lượng người theo dõi ở trên đó. Họ có thể bán được hàng đi rất là tốt. Trong những lần ngồi cà phê với lại một số anh em mà đang làm sản xuất video thì cũng có một cái câu chuyện đó, người ta hay lôi ra người ta nói vậy nè: cái kênh này nó có cái gì đâu mà nó nhiều view vậy, anh có thể làm tốt hơn như vậy nữa. Tại vì các bạn biết không, với cái kiến thức và kỹ năng của những người mà đã làm trong cái lĩnh vực sản xuất video, thì việc nhìn thấy một cái kênh ở trên YouTube, trừ những cái kênh nó quá cao siêu về kỹ thuật nghề nha, như kiểu mà 3D CGI đó, thì ít người có thể làm được. Còn những kênh mà cứ quay dựng là hầu hết là tụi mình có thể copy được cái cách làm đó. Tại vì nó có gì đâu khó, chỉ cần cầm máy lên quay thôi, góc quay tụi mình cũng học hành bài bản hết rồi. Nhưng mà mỗi lần mình nghe cái câu là kênh này có gì đâu, anh có thể làm tốt hơn như vậy nữa, thì mình hay hỏi lại anh đó: anh làm để thể hiện hay anh làm để làm gì? Tại vì một cái kênh đó, người ta thành công đó, lúc mà các bạn nhìn thấy nó thành công là cái người chủ kênh đó người ta đã bầm dập qua khoảng ít nhất là 6 tháng cho đến năm. Và người ta lặp đi lặp lại một cái công việc đôi khi nó rất là chán luôn. Ví dụ như một số kênh về ký sự đường phố á, suốt ngày chạy ngoài đường. Bữa nay chạy ngoài đường nói là đường này đang sửa chữa, chuẩn bị trang trí Tết. Ngày mai chạy cái đường khác thấy rằng đang trang trí Noel. Ngày mốt chạy cái đường khác là thấy đang sửa đường, đang mở rộng giao lộ, đang làm cái gì đó. Thì cái công việc đó các bạn thấy nó có cái gì thay đổi không? Ngày nào người ta cũng chạy giống vậy, và người ta chạy liên tục 1-2 năm trời. Đến một lúc nào đó nó có một cái video cũng đang chạy ngoài đường vậy đó. Tự nhiên có một vụ tai nạn, cái video đó nó gây tò mò cho nhiều người và nó cắn khoảng vài triệu view. Xong cái mấy ông đó ngồi cà phê nói: trời, cái video này không có cái gì đâu mà nó 2-3 triệu view. Các bạn thấy không?
Vậy là cái câu chuyện nó không phải là làm ra một cái video nó như thế nào, mà là các bạn có duy trì nổi cái công việc đó ngày này qua tháng nào, năm này qua năm nọ hay không. Chứ mà nói thật, để mà copy cái cách sản xuất một cái kênh nào đó thì tụi mình chắc có thể làm được khá nhiều á, nhưng mà không có đủ cái động lực để có thể làm cái chuyện đó lâu dài. Cái tiêu chí thứ ba là cái vấn đề về đội ngũ. Trong quá trình đi làm việc với một số anh chị là công ty á, thì những anh chị giám đốc á, người ta không có thời gian để làm, cho nên là người ta hay đề xuất là nhân sự này nhân sự kia có được hay không. Nhưng mà nói thật với các bạn á, là quay trở lại cái tiêu chí thứ hai á, là một cái kênh nó thành công nó cần phải được phát triển một cách rất là lâu, khoảng 1 năm 2 năm á, thì đa phần nhân viên ít khi nào mà trụ cột được với công ty quá 2 năm lắm. Đa phần là khoảng năm là người ta bắt đầu người ta xảy ra những cái mâu thuẫn và người ta nghỉ việc. Cho nên cái tiêu chí thứ ba mà để chắc chắn thành công đó là các bạn cần phải xác định được ai sẽ là nhân sự trụ cột của cái kênh đó. Nếu như các bạn không có ai để mà tin tưởng á, thì chính các bạn phải là người ở trên kênh đó, các bạn không thể bỏ được cái kênh đó, thì về lâu dài nó mới thành công được. Bây giờ cứ hình dung là việc xây kênh nó giống như việc trồng một cái cây đi. Phải có một cái người siêng năng chăm sóc cái cây đó từng ngày từng bữa, tưới nước bón phân, để ý xem là sâu bệnh như thế nào, thì 1-2 năm sau nó mới lớn lên, nó mới đủ to khỏe để mà nó ra hoa kết trái cho các bạn khai thác. Chia sẻ với các bạn như vậy thì ở góc độ là mình xây kênh studio của mình thì mình làm những cái gì. Hiện tại thứ nhất là về mặt cái khả năng sản xuất, là tụi mình chọn những nhóm chủ đề là về chia sẻ kỹ thuật, chia sẻ về những cái tip, những cái trick trong cái lĩnh vực sản xuất video. Thì đây là cái công việc hàng ngày của tụi mình, cho nên là tụi mình có thể có khả năng làm những cái video đó. Cái thứ hai là mình có làm nó lâu dài được hay không á, thì bản thân mình đã giống như là xuống sát cho cái nghề này rồi các bạn. Tức là mình đầu tư toàn bộ tâm trí, kiến thức, thời gian và tiền bạc của mình cho nó. Thì việc phát triển cái kênh này lâu dài á, cái kênh studio này lâu dài là chuyện gần như là chắc chắn. Trừ khi có một cái gì đó nó bất chợt xảy ra, một cái biến cố nào đó quá lớn thì mình mới không làm nữa thôi. Và cái yếu tố cuối cùng là ai sẽ là người trụ cột ở trên kênh này. Thì hiện tại kênh này đang trong team thì có 3 anh em. Mình sẽ luôn trụ cột ở trên kênh đó với một cái tuyến nội dung là chia sẻ về sản xuất và những cái kinh nghiệm trong quá trình làm sản xuất. Bên cạnh đó thì sẽ có những anh em chia sẻ về cái kiến thức quay, kiến thức cài đặt máy, những cái kỹ thuật quay, những cái mẹo khi mà quay sao cho nó hay, sao cho nó đẹp. Cũng sẽ có một bạn làm về edit video, chia sẻ về những cái kiến thức về chỉnh sửa video, làm sao cho nó hay, làm sao cho nó hấp dẫn. Thì anh em vẫn đang bắt đầu những cái giai đoạn sản xuất những video đầu tiên, cho nên là kênh nó cũng đang còn y ạch, có thể là vài tháng nữa nó mới bắt đầu có lượt xem, nó mới bắt đầu có những cái số liệu đầu tiên. Quay trở lại với cái chủ đề là chúng ta sẽ lên mạng, chúng ta làm cái video gì, chúng ta làm những cái chủ đề gì. Thông qua cái bài học của mình thì hy vọng rằng các bạn cũng sẽ có được một cái quyết định là các bạn sẽ làm cái chủ đề gì. Thì trong video tiếp theo mình sẽ chia sẻ cho các bạn về những cái rào cản tâm lý nó khiến các bạn không thể bắt đầu được. Tại vì nhiều bạn khởi đầu là cứ nghĩ là lên mạng sẽ học cách xây kênh YouTube thông qua việc là học đặt tiêu đề, học đánh từ khóa, học làm này làm kia trên nền tảng. Nhưng mà trước khi các bạn làm được những cái điều đó, các bạn phải có được một cái video cái đặt. Thì trong video tiếp theo mình sẽ chia sẻ về cái chủ đề là những rào cản tâm lý nó khiến các bạn không thể bắt đầu và làm thế nào để vượt qua nó. Đây cũng là cái mà mình đang làm công tác tư tưởng cho mấy anh em trong studio, để mà mọi người có thể tự tin hơn khi mà bắt đầu sản xuất nội dung. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.